Quý vị đang đến với bản tin Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 17 tháng 12. Thưa quý vị, cách đây đúng 10 năm, cố lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-il không may qua đời ở tuổi 69 sau nhiều năm chống chọi với bệnh tim mạch. Lúc bấy giờ, một số nhà phân tích còn cho rằng ông Kim Jong-un sẽ không thể kế thừa quyền lực của cha bởi ông còn quá trẻ và chưa có kinh nghiệm điều hành đất nước. Thế nhưng, những thành tựu mà nhà lãnh đạo đã chứng minh trong một thập kỷ qua khiến người ta không khỏi ngạc nhiên. Trong điểm nóng ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng với FBNC điểm lại những dấu ấn nổi bật của nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong vòng 10 năm qua, cũng như thách thức phía trước của quốc gia cực kỳ bí ẩn này. Năm 2011, khi bắt đầu nắm quyền kiểm soát Triều Tiên, ông Kim Jong-un còn chưa đầy 30 tuổi, khiến nhiều người dự đoán, với gánh nặng điều hành đất nước sau khi cha mất, ông Kim sẽ chọn đường cải cách nhằm đem lại nhiều lợi ích cho người dân. Thế nhưng, theo hãng tin Al Jazeera, thực tế lại khác xa với những suy đoán trên. 10 năm dưới thời lãnh đạo của Kim Jong-un, Triều Tiên nổi lên trên chính trường thế giới với các vụ đối đầu gay gắt và thử tên lửa đáng gờm. Việc theo đuổi vũ khí hạt nhân thực sự đã định hình một thập kỷ cầm quyền đầu tiên của ông. Tuy nhiên, giới phân tích nhận định, cũng chính tham vọng này đã khiến Triều Tiên vẫn bị cô lập và có lẽ phải đối mặt với những thách thức lớn chưa từng thấy. Trong 6 năm cầm quyền, Kim Jong-un không rời đất nước hoặc gặp gỡ nguyên thủ nước ngoài nào. Đây cũng là thời gian ông giám sát thúc đẩy chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên. Dưới thời Kim Jong-un, Triều Tiên đã tiến hành 4 trong tổng số 6 vụ thử hạt nhân mà nước này từng thực hiện. Năm 2017, Triều Tiên thử sức thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM có khả năng vươn tới toàn bộ lãnh thổ Mỹ, bất chấp hàng loạt lệnh cấm vận nặng nề của Liên Hợp Quốc. Tới năm 2018, sau 6 năm yên ắng không rời đất nước, ông Kim bắt đầu mọi nỗ lực ngoại giao với các nước lớn. Nguyên thủ nước ngoài đầu tiên nhà lãnh đạo Triều Tiên chọn gặp là Chủ tịch Tập Cận Bình trong một chuyến thăm bí mật diễn ra hồi tháng 3 năm 2018. Theo ông Kim, quyết định chọn Trung Quốc là điểm công du nước ngoài đầu tiên thể hiện sự coi trọng đối với mối quan hệ hai nước, và mối tình thân này vẫn tiếp tục phát triển đến ngày nay, dù nguồn tin của Financial Times cho biết giới chức Bình Nhưỡng coi Trung Quốc là mối đe dọa lớn nhất, là kẻ thù truyền kiếp của Triều Tiên. Sau ông Tập, Kim Jong-un đã tổ chức các hội nghị thượng đỉnh với Hàn Quốc và Mỹ. Ông Kim là lãnh đạo Triều Tiên đầu tiên gặp mặt một tổng thống Mỹ đương nhiệm tại hội nghị thượng đỉnh Singapore năm 2018. Cũng trong năm 2018, ông Kim đã đối thoại với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in ở khu rừng tại giới tuyến quân sự ngăn cách hai miền Triều Tiên. Đây là lần đầu tiên trong 11 năm lãnh đạo hai miền gặp mặt. Một trang sử mới bắt đầu ngay bây giờ, tại điểm khởi đầu của lịch sử và kỷ nguyên hòa bình, trích lời ông Kim viết trong sổ lưu niệm tại nhà hòa bình khi đó. Trong một thập kỷ nắm quyền, nhà lãnh đạo cũng giữ quan hệ tốt đẹp với Nga, quốc gia nhiều lần vận động Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nới lỏng các lệnh trừng phạt Triều Tiên nhằm cải thiện sinh kế của người dân tại đây. Với cuộc gặp mặt Tổng thống Vladimir Putin, ông Kim đã đạt được mục đích quan trọng, giúp hình ảnh của ông xuất hiện khắp các phương tiện truyền thông, chứng minh với thế giới rằng ông ấy là một chính khách toàn cầu. Bên cạnh đó, cuộc gặp với ông Putin cũng được coi là các nhà lãnh đạo Kim tìm lối đi khác, thể hiện không quá phụ thuộc vào Trung Quốc. Theo Reuters, sau những thiệt hại do đại dịch Covid-19 gây ra, giới Tinh Hoa Triều Tiên một lần nữa kêu gọi mở cửa một cách có kiểm soát. Thế nhưng, những thách thức trong việc xoay chuyển tình hình quốc tế có lợi cho Triều Tiên vẫn còn là rào cản lớn hơn bao giờ hết. Ông Christopher Green, chuyên gia về Triều Tiên tại trường Đại học Leiden, Hà Lan, nhận định nếu không có sự gia tăng lớn về nguồn vốn nước ngoài, thì việc theo đuổi cải cách kinh tế gần như chắc chắn sẽ thất bại. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, đối mặt với mối đe dọa từ Trung Quốc, Đài Loan mới đây đã đạt được bước tiến mới trong phòng vệ. Một quan chức quân sự cấp cao vừa tiết lộ rằng, sau nhiều lần thảo luận với Mỹ, Đài Loan sẽ tiến hành thử nghiệm tên lửa Patriot tại hòn đảo. Lần thử nghiệm này nhằm mục đích kiểm tra xem Đài Loan có thể vận hành tên lửa Patriot trong tương lai hay không, thay vì gửi đến trường bắn Walsen ở New Mexico, Mỹ 2 năm một lần để thực hiện. Một thông tin đáng chú ý khác, hôm nay là ngày bắt đầu cho chuỗi 11 ngày tưởng niệm cố lãnh đạo Kim Jong-il qua đời. Theo Sputnik News dẫn nguồn tin, Triều Tiên vừa cấm người dân cười đùa và uống rượu trong vòng 11 ngày này. Thậm chí, mọi người bị cấm mua sắm vào ngày giỗ 17 tháng 12 và chính quyền yêu cầu cảnh sát tuần tra đảm bảo không khí đau buồn. Trong một diễn biến khác, mới đây, Bộ Thương mại Mỹ đã mở rộng danh sách đen các thực thể bị áp đặt trừng phạt, thêm vào hơn 30 công ty và pháp nhân ở Trung Quốc, Georgia, Iran, Malaysia và Thổ Nhĩ Kỳ. Trong danh sách đen có tên Học viện Khoa học Quân y và 11 cơ sở nghiên cứu của viện, dựa trên cáo buộc những tổ chức này tìm cách phát triển công nghệ sinh học phục vụ cho quân đội Trung Quốc, bao gồm vũ khí điều khiển não người có chủ đích.
Cũng liên quan đến Trung Quốc, một bức ảnh được đăng tải mới đây trên tài khoản mạng xã hội của Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Thẩm Dương Trung Quốc cho thấy tiêm kích J-15 vốn được mệnh danh là cá mập bay của quân đội Trung Quốc dường như đã được nâng cấp. Chuyên gia đánh giá chiếc J-15 được trang bị loại trụ đầu cánh mới có thể phóng tên lửa chiến đấu tầm ngắm PL-10, tiên tiến nhất của Trung Quốc hiện nay. Trong khi đó, tình hình ở biển Hoa Đông đang ngày càng phức tạp. Tờ Sputnik News đưa tin, mới đây 4 tàu của Cảnh sát biển Trung Quốc đã tiến vào khu vực mà Nhật tuyên bố là lãnh hải của mình ngoài khơi, tranh chấp giữa hai nước. Đáng chú ý, một tàu trong số đó dường như được trang bị pháo tự động. Khoảng gần một tháng qua, phía Trung Quốc đã điều tàu thăm hỏi vùng biển ngoài khơi Senkaku 33 lần. Theo đài NHK Nhật Bản, dự kiến sẽ phê duyệt mức tăng chi tiêu quân sự lần thứ 10 liên tiếp trong năm 2022, tập trung phát triển máy bay không người lái UAV, tối tân và các loại tên lửa chiến lược. Theo đó, Bộ Quốc phòng Nhật đã dự thảo ngân sách hơn 5,4 nghìn tỷ Yên, tương đương khoảng 48 tỷ USD cho năm tài khóa 2022. Quyết định cuối cùng sẽ được đưa vào cuối tháng này. Giữa lúc đó, vừa qua, Nhật Bản đã chính thức lên tiếng phản đối việc Nga tổ chức tập trận ngoài khơi đảo Kunasur-Kyoto. Đáp lại, phía Nga cũng cho biết thông báo trước cho Nhật Bản về cuộc tập trận nên không có chuyện Tokyo bị bất ngờ và bị động. Ngoài ra, cuộc tập trận là nhằm mục đích kiểm tra và đánh giá năng lực của lực lượng quân sự Nga, không nhằm vào bất kỳ quốc gia nào. Cũng nói về Nga, nhiều nguồn tin từ phía Nga và không quân Mỹ, chỉ trong vòng mấy ngày qua, Mỹ đã điều 8 chiếc máy bay do thám RC-135V trên W Brevetron đến biên giới sát Nga-Ukraine nhằm theo dõi nhất cử nhất động của Moscow. Điều đáng nói là trong biên chế hiện tại của mình, Mỹ chỉ có 17 chiếc máy bay do thám loại này và hành động lần này được cho là mức độ nghiêm trọng của sự việc. Thưa quý vị, mới đây truyền thông châu Âu đưa tin các nhà lãnh đạo quốc gia khu vực Baltic và Trung Âu đã đồng loạt hối thúc Liên minh châu Âu EU cần sớm có các giải pháp phù hợp nhằm kiềm cương Nga trong bối cảnh EU đang phải hứng chịu rất nhiều sự công kích từ phía Moscow trên mọi mặt trận. Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo trên còn thúc giục EU cần tìm mọi cách để giúp đỡ Litva và ngày càng có nhiều lo ngại về cuộc tấn công tiềm tàng và bất ngờ từ phía Belarus. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm nay cho biết, trong những ngày tới, nước này và Đức sẽ tiếp tục thảo luận để tìm ra phương án chung về việc liệu Liên minh châu Âu có nên coi hạt nhân và khí đốt là các khoản đầu tư xanh hay không. Pháp muốn thu hút nguồn tài chính xanh để tài trợ cho việc xây dựng các nhà máy điện hạt nhân mới ở nước này, trong khi Đức đang loại bỏ hạt nhân và muốn chuyển sang sử dụng khí đốt, một loại nhiên liệu hóa thạch. Tiếp tục chương trình là một số tin tức đáng quan tâm về dịch bệnh. Thưa quý vị, mới đây các nước công nghiệp phát triển G7 đã gọi biến thể Omicron là mối đe dọa lớn hiện nay đối với nền y tế cộng đồng toàn cầu. Đồng thời, G7 cho rằng sự hợp tác là một điều cấp bách hơn bao giờ hết. Mới đây, Tổng thống Joe Biden cảnh báo những người Mỹ chưa tiêm chủng sẽ sớm nhấn chìm các bệnh viện và họ cũng trải qua mùa đông của bệnh tật kinh hoàng và cái chết. Theo đó, biến chủng Omicron và những người chưa được tiêm chủng có thể khiến tình hình dịch bệnh ở Mỹ vô cùng tệ hại vào mùa đông này. Cũng tại Mỹ, mới đây, một nhóm các cố vấn của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ đã khuyến nghị người dân nước này nên tiêm vaccine Pfizer hoặc Moderna thay vì Johnson & Johnson do các trường hợp đông máu hiếm gặp, đôi khi còn dẫn đến tử vong. Cơ quan này cho biết các sự cố về đông máu ở cả nam giới và phụ nữ cao hơn so với những gì được báo cáo trước đây. Trong đó, tỷ lệ cao nhất được ghi nhận là ở phụ nữ dưới 50 tuổi. Mới đây, Cơ quan Dược phẩm châu Âu EMA đã khuyến nghị sử dụng khẩn cấp thuốc viên dùng trong điều trị bệnh nhân COVID-19 của hãng dược phẩm Pfizer dưới tên gọi là Paxlovid. Theo EMA, thuốc Paxlovid vốn được cấp phép sử dụng ở EU có thể được sử dụng để điều trị cho bệnh nhân là người trưởng thành, những người chưa cần hỗ trợ thở oxy và những người có nguy cơ bệnh trở nặng. Một số tin tức thời sự khác, thưa quý vị, một đám cháy bùng phát tại một tòa nhà ở thành phố Osaka sáng nay nghi do phóng hỏa, khiến nhiều người mắc kẹt và 5 người thiệt mạng. Đài truyền hình NHK và các hãng truyền thông địa phương khác cho biết 27 người đang trong tình trạng ngừng hô hấp do tim ngừng đập. Cụm từ chỉ những nạn nhân tử vong nhưng chưa được xác nhận. Một trường hợp thương tâm sau thảm họa lốc xoáy vào cuối tuần trước ở Mỹ, thi thể gia đình 17 người, 3 thế hệ ở bang Kentucky đã được tìm thấy dưới đống đổ nát sau thảm họa. Nạn nhân mới nhất là Nisa Brown, thành viên thứ 17 trong gia đình cô. Bố mẹ, 3 người anh chị em và người bà của Brown cũng đã qua đời trong thảm kịch lốc xoáy. Cảnh sát Úc hôm 17 tháng 12 cho biết các cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành liên quan vụ tai nạn thương tâm khiến ít nhất 5 học sinh tiểu học tử nạn ở bang Tasmania. Sự việc xảy ra tại trường tiểu học Hillcrest tại thành phố Devonport vào sáng ngày 16 tháng 12 khi một cơn gió mạnh bất ngờ thổi nhà hơi mà các em đang chơi bay lên cao.
4 trong 5 em thiệt mạng, gồm 3 bé trai và 2 bé gái, đều là những em lớp 6, năm cuối tiểu học ở Úc. Reuters đưa tin một chiếc thuyền chở những người di cư không có giấy tờ từ Indonesia bị lật ngoài khơi bờ biển phía nam Malaysia, ít nhất 18 người thiệt mạng. Các quan chức của cơ quan thực thi hàng hải và hải quân Malaysia cho biết con thuyền chở 50 người từ Lombok, Indonesia. Con thuyền bị lật bởi sóng mạnh và thời tiết mưa bão, sau đó đã được tìm thấy ngoài khơi bang Johor hôm thứ Tư ngày 15 tháng 12. Xin được chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, Bộ trưởng Năng lượng Israel, bà Karine Ihara mới đây cho biết nước này sẽ ngưng thăm dò và khai thác các mỏ khí ga mới vào năm 2022. Lý do là để thúc đẩy việc sử dụng các nguồn năng lượng thân thiện với môi trường như gió, mặt trời, địa nhiệt hoặc động cơ hydro. Ngân hàng Thế giới mới đây khuyến cáo Indonesia nên cắt giảm sử dụng than đá nhiều hơn và giới hạn lại trợ cấp cho các doanh nghiệp khai thác than, nhất là những công ty nhà nước. Những khoản trợ cấp này thúc đẩy việc sử dụng nhiên liệu vốn gây ô nhiễm môi trường trầm trọng và đang dần được các quốc gia loại bỏ. Được biết, Indonesia hiện nay là quốc gia xuất khẩu than lớn nhất thế giới và là một trong 10 nơi thải khí CO2 nhiều nhất toàn cầu. Giám đốc Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc mới đây cho biết, trong năm 2022, lạm phát có thể vẫn ở mức cao và gây ra một số ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế. Ông cũng nhận định những biện pháp tái giãn cách xã hội để ngăn Covid-19 lây lan sẽ ảnh hưởng đến điều này, nhưng vẫn cần thêm thời gian để đánh giá. Trước mắt, Ngân hàng Trung ương sẽ không có sự thay đổi nào về lãi suất cũng như chính sách tiền tệ ở tầm vĩ mô. Chính phủ Singapore vừa đưa ra một số chính sách hỗ trợ nhằm hạ giá năng lượng và điện trong bối cảnh giá cao và đang gây ra nhiều khó khăn với không ít những hộ gia đình và cộng đồng doanh nghiệp. Nguyên nhân giá cao là do trục trặc nguồn cung khí ga từ mỏ West Natuna của Indonesia, sản lượng khai thác từ mỏ South Sumatra từ Indonesia cũng giảm và xu hướng chung của giá ga thế giới. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm là Chris Noth, nam diễn viên series phim Sex and the City. Ông Chris mới đây đã bác bỏ cáo buộc tấn công tình dục do tờ Hollywood Reporter đưa hôm 16 tháng 12, nói rằng những cuộc gặp gỡ của anh với hai người phụ nữ vào năm 2004 và 2015 là do đồng ý. Tuyên bố của ông đưa ra để đáp trả lại nguồn tin của tờ Hollywood Reporter, trong đó hai phụ nữ đều sử dụng biệt danh mô tả lại vụ việc với nam diễn viên ở Los Angeles, New York, Mỹ vào năm 2004 và 2015. Hãng tin Reuters không thể liên hệ với hai người phụ nữ để đưa ra bình luận. Được biết, Chris Noth đóng vai Mr. Pig trong loạt phim truyền hình Sex and the City của hãng HBO. Bên cạnh Chris Noth thì nhiều nam giới khác trong lĩnh vực giải trí, chính trị và kinh doanh đã từng bị cáo buộc có hành vi sai trái tình dục trong những năm qua, gần đây lại gia tăng với phong trào Me Too vào năm 2017. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Như thường lệ, trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn với một clip thú vị sau đây. Bạn cần di chuyển đến nơi nào đó nhưng lại không có điều kiện đi ô tô hoặc phương tiện công cộng. Poimo của Nhật Bản có thể là giải pháp cho bạn. Một nhóm nhà thiết kế ở đất nước mặt trời mọc đã sáng tạo ra chiếc xe máy điện nhỏ gọn Poimo với khả năng bơm căn phòng sau vài giây và tùy biến hình dạng theo ý thích của chủ nhân. Đáng chú ý, Poimo nhỏ gọn đến mức có thể nhét vào ba lô dễ dàng. Theo các nhà sản xuất, Poimo có thể chạy liên tục 90 phút với vận tốc lên đến gần 15 km/h chỉ nhờ một lần sạc pin. Mỗi khi muốn sử dụng, người ta chỉ việc lấy nó ra và bơm phồng lên. Mỗi lần bơm phồng, chiếc xe sẽ mất khoảng 2 phút. Suy nghĩ ban đầu của tôi là về phát triển một phương tiện di chuyển có thể chạy trong khoảng 1 dặm hay quãng đường từ ga tàu điện tới nơi làm việc mà không có bất kỳ phương tiện giao thông công cộng nào phục vụ cho khoảng cách như vậy. Nhóm nghiên cứu cũng đã phát triển một phần mềm cho phép người dùng tùy chỉnh hình dạng của phương tiện, chẳng hạn như ghế sofa hoặc xe lăn.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ thật nhiều sức khỏe và hãy tiếp tục theo dõi chúng tôi trên các nền tảng của FBC. Xin chào và hẹn gặp lại.